Hello anh em, chào mừng đã quay lại với thế giới của World of Warcraft cùng Maximon. Ở phần trước thì chúng ta đã nói đến việc các hai F bắt đầu kết minh với loài người rồi nhỉ? Và như anh em cũng đã biết là loài người đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong câu chuyện của thế giới Azeroth. Vậy hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về nguồn gốc của con người nhé. Anh em nhớ bật CC để xem phụ đề nhé. 2000 năm sau khi con ác long Galactron bị đánh bại, tên Norgoth Yogg-Saron lúc này đang bị giam cầm dưới Ulduar. Nhưng hắn không cam tâm chịu cảnh tù đầy. Vì vậy, tên ranh ma này đã nghĩ ra một kế hoạch để làm suy yếu những cai ngục của mình để thoát khỏi cảnh giam cầm. Và mục tiêu đầu tiên mà hắn nhắm tới là Four of Will, một cỗ máy được sử dụng để tạo ra loài Titanfall, tổ quân chủ đạo để giúp các Keeper lật đổ đế chế đen và định hình thế giới. Tên Norgoth sẽ ấm lên cỗ máy sáng tạo đó một lời nguyền được gọi là lời nguyền xác thịt, A Curse of Flesh. Lời nguyền này sẽ từ từ biến các Titanfall uy mãnh, vốn được tạo thành từ kim loại và đất đá, thành những sinh vật phàm chân yếu ớt được làm từ máu thịt. Như vậy thì hắn mới có thể làm suy yếu và bóp nát họ, hay dễ dàng tha hóa họ cho âm mưu của mình. Và con cờ đầu tiên để Yogg-Saron thực hiện kế hoạch là một Titanfall đang canh giữ cỗ máy For Will, Keeper Loken. Lợi dụng việc Loken có tình cảm với Sif, vợ của em trai mình là Keeper Thorim, Yogg-Saron đã thì thầm vào tai Loken về những tình cảm mà anh dành cho Sif và biến nó thành một nỗi ám ảnh nguy hiểm. Nếu anh em nào chưa hình dung được sức mạnh của những lời rỉ tai đầy mê hoặc từ lũ Urgot, thì hãy xem những gì sắp xảy ra với Loken nhé. Càng ngày, Loken ngày càng chìm sâu vào tình cảm ngang trái này và liên tục quấy rối Sif với những màn bày tỏ chẳng khác gì quấy rối tình dục, nhưng cho Sif cực kỳ chán ghét. Cuối cùng, bà quyết định cắt đứt mọi mối liên hệ với Loken và đề nghị ông hãy để bà yên. Khi đã yêu đến ngu người thì ý nghĩ sẽ mất đi Sif đã khiến Loken phát điên. Trong cơn đau đớn, tức giận và đố kỵ, Loken bất ngờ giết chết người mình yêu. Bỗng dưng, linh hồn của bà xuất hiện trước mắt Loken và nói rằng tha thứ cho ông ta. Nhưng Loken không hề biết đây là ảo ảnh do Yogg-Saron tạo ra để lừa ông. Cái ảo ảnh kia cảnh báo ông ta rằng cần phải nhanh chóng xóa mọi dấu vết ngay để tránh Thorim biết được sự thật. Nếu không sẽ dẫn tới một cuộc nội chiến và mọi thứ mà các Titanfall chung tay xây dựng bao lâu nay sẽ đổ vỡ. Theo sự hướng dẫn của Sif, Loken đưa xác bà đến một khu vực phủ đầy tuyết lạnh lẽo ở Storm Peak. Rồi hắn ta báo cho Thorim về cái chết của vợ mình và thuyết phục người em trai rằng chính anh Rim, vua của tộc khổng lồ băng Ice Giants, là kẻ phải chịu trách nhiệm. Thorim đau đớn nổi giận, giết chết anh Rim và những tay chân của gã. Điều này thổi bùng lên một cuộc chiến giữa những người khổng lồ bão Storm Giants của Thorim và những người khổng lồ băng Ice Giants của anh Rim. Lời hướng dẫn của Sif càng ngày càng cực đoan và kỳ quặc hơn. Nhưng dù vậy, Loken vẫn không mấy may nghi ngờ mà cứ mù quáng làm theo. Loken mắng người em trai của mình, nói cho rằng Sif sẽ cảm thấy xấu hổ nếu bà biết được những gì Thorim đã làm để trả thù cho bà, lại là gây ra cuộc nội chiến đẫm máu giữa những người khổng lồ. Điều này làm cho Thorim rất ân hận và rời bỏ Ulduar. Sau đó, Sif còn thuyết phục ông xây dựng một đội quân của riêng mình bằng cách sử dụng Four of Will, thứ duy nhất đủ mạnh để bảo vệ Ulduar khỏi các cuộc tấn công của những người khổng lồ băng. Lợi dụng lúc Loken sử dụng cỗ máy, Yogg-Saron đã nhân cơ hội để yểm lần nguyên xác thịt lên đó. Lần nguyền quái ác này không chỉ ảnh hưởng tới các thế hệ sau mà còn làm thoái hóa luôn cả các thế hệ Titanfall đầu tiên. Loken cứ vậy mà tiếp tục chìm sâu vào sa ngã và làm ra những chuyện càng lúc càng kinh hoàng. Ông câu kết với con gái nuôi của Odin là Helia để giam cầm Odin lại và phế bỏ người vị cai quản pháo đài bay Horn of Valor của ông. Còn hai Keeper Thi và Kedas đã nhìn thấy những gì Loken làm với những người đồng đội và anh em vào sinh ra tử của mình, nên đã chủ động rời đi cùng với người bạn của họ là người khổng lồ Iron Naya trước khi tên Keeper sa ngã nhắm tới họ. Ngoài ra, bộ ba còn dẫn thêm một số bộ tộc Titanfall khác là các Arden, Mechanom và Rykun của Storm Peak tham gia với mình. Trước khi đi, Thi và Kedas còn tiện tay trộm luôn cổ vật Disc of Norgannon, thứ lưu giữ lại lịch sử thế giới như là bằng chứng cho việc phản bội của Loken. Khi Loken phát hiện ra cái địa đã biến mất, nó sợ hãi bao trùm lấy ông ta, vì nếu nhóm của Thi giao cổ vật đó cho các Titan thì số phận của Loken coi như tập xác định. Trong tuyệt vọng, ông ta đã tìm đến phương án điên rồ nhất. Loken đã tìm và khai quật được hầm mộ Coraxi, kẻ thù truyền kiếp của Titanfall, rồi đánh thức Sarkaz cùng Kha'Zix khỏi giấc ngủ. Và với giọng điệu ngông cuồng, Loken ra lệnh cho hai tên quái vật khổng lồ đi săn lùng và giết nhóm của Thi. Cảm nhận được Yogg-Saron đang thao túng tâm trí Loken, hai tên Coraxi vui vẻ nghe lệnh. Sarkaz và Kha'Zix đã bắt kịp những vệ thân và đồng đội đang chạy trốn. Biết rằng chuyện không xong, Thi lệnh cho Arkadas và Anaya dẫn số Titanfall còn lại chạy về phương Nam. Còn bản thân ông đã dự tính sẽ không rút lui khi tính mạng của những người vô tội còn gặp nguy hiểm, liên tục chiến đấu suốt gần một tuần.
Thi dũng mãnh cũng đã bắt đầu kiệt sức, nhưng ông quyết định hy sinh bản thân để bảo vệ bạn bè. Ông giải phóng tất cả sức mạnh còn lại của mình là tên Caraxi, dùng số sinh mệnh lực ít ỏi còn lại để biến bản thân thành một trái bom năng lượng phép thuật. Và vụ nổ đã gây chấn động khắp lục địa Kalimdor. Sau vụ nổ, Akedas và Aenaya quay trở lại nơi diễn ra cuộc chiến. Tại đó, họ tìm thấy xác của Thi và Sakas. Còn Kithis thì may mắn thoát được đòn cầm tử của Thi và chạy về hướng Tây. Và rồi như chúng ta đã biết ở tập 2, thì hắn rơi vào trạng thái ngủ đông suốt hàng nghìn năm, cho đến khi tập Joe chơi ngu đánh thức hắn thêm một lần nữa. Để vinh danh cũng như tưởng nhớ Keeper Thi, Aenaya đặt tên khu vực xung quanh cái hố của vụ nổ là nơi Thi đã ngã xuống. Trong ngôn ngữ của người Raccoon, nó được dịch thành Tirisphone. Bàn tay bạc của Thi được dựng lên ngay ngôi mộ, nhưng người Raccoon cảm thấy như vậy là chưa đủ đối với người anh hùng đã cứu mạng họ và các Titanfall khác. Họ quyết định xin phép Akedas và Aenaya cho bộ tộc của họ được định cư ở nơi này để canh gác mộ của Thi tới tận những người cuối cùng. Vậy là Keeper Akedas và người khổng lồ Aenaya tiếp tục nam tiến cùng cách Arden và Mechanom. Cuối cùng, họ dừng chân tại một hầm mộ của Titanfall được gọi là Uldaman. Akedas và Aenaya mở mang đất đai, đào thêm nhiều hang động mới để giữ an toàn cho bộ địa của Norgannon, và thầy sẽ bảo vệ lịch sử Azeroth bằng cả tính mạng. Vài ngày năm sau, nhóm người Raccoon đi cùng Tiên ngày xưa giờ đã trở thành dĩ vãng. Ở phương Bắc, các hậu nhân Raccoon đã đổi tên thành tộc Raccoon Dragonflayer, còn gọi là tộc lột rồng. Và người đứng đầu triều đại Raccoon lúc này là Imiron. Ông đang lo sợ vì bộ tộc của mình đang phải gánh chịu hậu quả từ lời nguyên xác thịt của Jaxaron để lại khi xưa. Những người phụ nữ tộc lột rồng bắt đầu sinh ra những đứa con nhỏ bé xấu xí. Việc này khiến cho nó sợ hãi và cả sự mê tín phủ khắp bộ tộc. Imiron nghĩ rằng chính cái Keeper trong truyền thuyết là kẻ tạo ra lời nguyền xác thịt, nên đã thuyết phục người dân của mình từ bỏ việc tôn thờ các Keeper đã ruồng bỏ họ với lời nguyền kinh khủng đó. Không dừng lại ở đó, Imiron ra lệnh thành lập bộ tộc bằng cách giết tất cả những đứa bé xấu xí kia. Nhưng một số Raccoon không thể xuống tay hạ sát những đứa trẻ vô tội được, nên họ tìm cách giấu những đứa bé còi cọc này tới một vùng đất xa xăm ở phía nam. Theo truyền thuyết của tộc Raccoon thì đây là nơi mà tổ tiên họ đã đến cùng với Tyr, Akedas và Aenaya năm xưa. Ở đó, những Raccoon này nuôi dưỡng những đứa trẻ đáng thương kia trong bí mật và dạy chúng những câu chuyện cùng giá trị của xã hội Raccoon cổ đại. Lời nguyền tiếp tục khiến con cái của những đứa trẻ này bị thoái hóa thành những sinh vật phàm chân gọi là con người. Tuy nhỏ bé và yếu ớt hơn so với tổ tiên Raccoon thuần chủng, nhưng ẩn sâu trong con người là những giá trị cao quý mà ít giống loài nào có được. Đó là lòng dũng cảm, sự kiên định và bản năng của anh hùng giống như Tyr. Mặc dù con người thua kém về kích thước và sức khỏe so với tổ tiên mình, họ đã có được ý chí và bản năng sinh tồn cực kỳ mạnh mẽ. Khi xã hội của họ mở rộng và phát triển, con người tập trung thành nhiều bộ lạc khác nhau. Họ đều có niềm tin vào tâm linh và có khả năng sử dụng các phép thuật cơ bản. Và dĩ nhiên ở thời điểm này cũng không thiếu những cuộc chiến nguyên thủy giữa những bộ lạc để giành đất đai. Và khi phát triển hơn một chút thì lại tranh giành quyền lực. Bên cạnh đó, sự tồn tại của loài Joe Amani, loài thượng tiên và nhiều mối đe dọa tiềm tàng khác trong thế giới Azeroth rộng lớn này cũng đe dọa tới sự tồn vong của loài người nhỏ bé. Đế chế Joe Amani bắt đầu những cuộc xâm lược vào lãnh địa của loài người. Từ các cuộc tấn công nhỏ lẻ dần trở nên ngày càng quy mô hơn. Một bộ lạc tên Arathi bắt đầu nhận ra nếu con người vẫn chia tách như thế này thì không thể chịu được những cuộc chiến thật sự với những đối thủ còn kinh khủng hơn. Và với sự dẫn dắt của thủ trưởng Thoradin, bộ lạc Arathi bắt đầu chiến dịch đoàn kết các bộ lạc loài người dưới một lá cờ chung bằng ngoại giao, và nếu cần thì sẽ dùng đến bạo lực. Người Arathi đã từng chiến đấu với loài Joe từ nhiều đời, nên họ có kinh nghiệm cũng như hiểu khá rõ những kẻ đương địch và xanh lá kia. Giờ lớn lên trong một bộ tộc thiện chiến như vậy, nên Thoradin cũng tích lũy được ít nhiều và dần dần trở thành một chiến thuật gia đại tài trên chiến trường. Chỉ trong vài năm, ông đã thống nhất tất cả bộ lạc và cũng chiêu mộ được nhiều anh tài từ những bộ lạc đã quy thuận hoặc bằng phương pháp hôn nhân chính trị. Những tướng lĩnh bị Thoradin đánh bại là được chính ông trọng dụng. Ông mang cho những kẻ thù cũ của mình sự hòa bình và công bằng. Bằng hành động cao thượng này, Thoradin đã có được sự trung thành tận tụy và được phong làm vua. Sau khi đã hợp nhất các bộ tộc thành một thể thống nhất, ông đổi tên nó thành vương quốc Aratha, hay còn được gọi là đế chế Arathi, và cho xây dựng thủ đô Storm ngay tại phía đông nam của Tirisphone Clay trên cao nguyên Arathi, chính thức là nền móng đầu tiên cho nền văn minh của con người. Thoradin có hai vị đại tướng 5 phút rất nổi tiếng, và một trong số đó có tên là Igneous. Ông này xuất thân từ vùng núi tuyết Antarac, nhưng bộ tộc của ông bị kỳ thị bởi các bộ tộc khác vì họ xem người vùng Antarac là loại người thô lỗ, cục súc và dã man. Nhưng bị kỳ thị là phải, bởi vì Igneous và người của ông luôn giết bất cứ tên Troll nào mà họ tìm thấy theo cách dã man nhất.
đến nỗi người được đặt cho ông cái biệt danh là Igneous Joben. Cánh tay đắc lực còn lại của Thoradin là đại tướng Loden. Số thân hôm nay thì trái ngược hẳn với người Anterac, nhưng nhìn vậy thôi, chứ họ cũng là những chiến binh thiện chiến. Và khi loài người không còn những con mồi yếu đuối, đế chế Joe Armani đã chuyển mục tiêu cà khịa lên những người 2F sống gần chúng. Quân đội Joe Armani với phép thuật voodoo lạ lẫm đã dễ dàng giành chiến thắng trước các 2F đang suy yếu sau trận đại chiến ngàn năm. Rồi chúng tiến quân vào Wetalas. Ban đầu thì vua Thoradin không có ý định can thiệp, cho đến khi có một nhóm sứ giả thượng tiên được cử tới Strom với vua Anasterin Sunstrider, cháu nội của Darema Sunstrider, để cầu cứu sự trợ giúp của vương quốc loài người. Các sứ giả kể cho vua Thoradin nghe về sự đáng sợ của những phép thuật mà quân Armani sử dụng, và đặc biệt là những Loa, những á thân của tộc Trô cũng tham gia cùng chúng. Sau cuộc gặp này, Thoradin cảm thấy lo lắng vì mối họa có tên Armani này. Ông liền triệu tập một cuộc họp với các cố vấn. Họ kết luận là để đủ sức chiến đấu với lại Trô thì họ phải sử dụng đến phép thuật, thứ mà Thoradin luôn có ác cảm. Nhưng ông liền bỏ qua cảm xúc cá nhân của mình. Thoradin đồng ý liên minh với người 2F, đổi lại là các 2F phải dạy phép thuật cho loài người. Người 2F dĩ nhiên biết sự nguy hiểm nếu phép thuật bị sử dụng bừa bãi, nhưng tình thế hiện giờ đã không cho phép họ được lựa chọn. Họ dạy phép thuật cho loài người, nhưng chỉ dạy những phép sơ đẳng và cho một số lượng người nhất định. Hiệp ước được thông qua, Thoradin những quân đội gồm 20.000 quân tiến tới Wetalas, nhưng bỏ lại những pháp sư của mình ở phía sau để làm con bà tẩy cuối cùng. Quân đội loài người được dẫn đầu bởi hai vị tướng Igneous và Loden xuất quân càn quét tan nát hậu quân của lũ Armani để phối hợp với đợt tiến công trực diện của người 2F, khiến cho quân Trô bị kẹt ở giữa, lâm vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Thế nhưng thủ lĩnh quân Armani lúc này là chiến binh Chintha lại rất lạc quan và nghĩ rằng loài Trô vẫn sẽ giành chiến thắng. Chintha cho rằng loài người rất yếu ớt, lại không thể sử dụng được phép thuật. Quân đội thì mới thành lập chưa được bao lâu nên kỷ luật sẽ không cao. Hắn ra lệnh cho quân chủ lực tấn công và diệt phía loài người trước. Nếu dẹp được bọn này thì đường vào Wetalas sẽ dễ dàng hơn là chia quân ra đối phó với cả hai cái đồ cùng một lúc. Và sự tự tin của gã Chintha này là hoàn toàn có cơ sở. Thấy quân Joe Armani đang chuyển mũi nhọn về phía quân mình càng lúc càng đông, vua Thoradin liền ra lệnh rút quân. Vậy là thế trận chuyển từ thế gông kem trở thành một cuộc rượt đuổi đẫm máu. Quân đội loài người càng chạy thì quân Armani càng đuổi theo hăng máu, mặc kệ những mất mát và những lời tấn công trong vô vọng của quân 2F nhằm giải cứu đồng minh. Và cuộc rượt đuổi này kéo dài đến tận Anterac, biết rằng đại thế đã mất và không thể để cho quân mình bị tận diệt như vậy. Tướng Loden đã quyết định sẽ câu giờ cho vua Thoradin và quân đội chủ lực tiền rút lui, một quyết định tự sát nhưng vô cùng vĩ đại và bi chán. Nhưng hình ảnh vua Leonidas cùng 300 chiến binh của mình quyết tâm hy sinh để bảo vệ mảnh đất quê hương. Vậy là Loden cùng 500 quân tinh nhuệ của mình tình nguyện tử thủ ở một thung lũng hẹp để chặn đường truy đuổi của quân Trô, cho dù biết rằng đó sẽ là lần cuối cùng họ được nhìn thấy ánh mặt trời. Từ đó, Loden và 500 chiến binh ấy đã không bao giờ quay trở về, cũng như không thể nói là từ biệt với mẹ già và con thơ của họ. Nhưng những sinh mạng quý giá ấy đã giúp đảm bảo chiến thắng cho liên minh của người và tiên. Quân đội loài người đã kịp quay về và tận dụng thời gian để củng cố phòng thủ cho Anterac. Dù bị áp đảo, nhưng họ vẫn có thể chịu được. Lúc này, quân 2F từ phương Bắc tràn xuống để biến cục diện cho đại thế gọng kềm. Quan sát thấy quân Armani đã vào thế mà ông tính sẵn, Thoradin ra lệnh cho 100 pháp sư mà ông đã không mang theo khi đi lên phương Bắc. Họ cùng với các pháp sư 2F và phóng sức mạnh xuống lại Trô. Thay vì tung từng đòn phép nhỏ để hạ gục từng kẻ thù, họ tập hợp sức mạnh lại và tạo ra một đòn khổng lồ duy nhất. Mặt đất rung chuyển, rồi từ trong bầu trời đỏ máu xuất hiện một lốc xoáy lửa khổng lồ giáng xuống quân Joe Armani. Ngọn lửa đã thiêu rụi các Loa và cả Chintha. Không còn thủ lĩnh, quân Joe như rắn mất đầu, nhanh chóng tan rã và chạy về phía bắc. Đế chế Armani từ đó sụp đổ, đánh dấu cho chuỗi ngày đen tối của các tộc Joe trên khắp Azeroth. Còn loài 2F và loài người thì được mở rộng lãnh thổ sau cuộc chiến. Đa số đất đai của tộc Joe trước kia giờ đã sát nhập vào lãnh thổ vương quốc Aratha. Mang ơn loài người, vua Anasteran Sunstrider đã nguyện sẽ mãi mãi trung thành với vương quốc Aratha và con cháu của Thoradin. Đây cũng là lý do vì sao khi Lothar kêu gọi liên minh để chống quân Orc thì người 2F đã nhiệt thành tham gia đến vậy. Tuy nhiên, vài thế hệ sau, vương quốc Aratha bắt đầu có dấu hiệu rạn nứt. Những pháp sư loài người đã được người 2F dạy phép thuật năm xưa quyết định rời khỏi Strom và thành lập vương quốc của riêng họ, gọi là Dalaran, nơi họ có thể sử dụng phép thuật một cách tự do để nghiên cứu chúng. Ngoài ra, do bị trói buộc trong điều kiện địa hình không thể phát triển được, nhiều gia đình quý tộc ở Strom đã di cư đến những thung lũng và đồng cỏ màu mỡ ở phương Bắc, nơi mà anh hùng Loden từng sống. Họ đặt tên cho vương quốc mới này là Lord Daron, dưới thời cai trị của nhà Menethil. Đây là trung tâm về tôn giáo, chính trị, kinh tế và là điểm hành hương của người dân từ khắp các vương quốc khác, khiến nó lấn át luôn thủ đô Strom.
Nhưng đến thời Terenas Menethil đệ nhị thì con trai của ông đã gây ra một tai họa làm liên lụy luôn với vương quốc còn lại. Và đó là câu chuyện mà chúng ta sẽ nói sau. Những gia tộc khác dần dần cũng bắt đầu nổi lên và thành lập vương quốc riêng. Ở phía Tây, nhà Rayman thành lập vương quốc Yunis. Phía Bắc có dòng họ Berenon thành lập vương quốc Anterac ngay trên pháo đài Anterac năm xưa. Cả hai vương quốc đều phát triển nhanh chóng và có lực lượng quân đội mạnh nhất trong các vương quốc loài người. 2.700 năm trước sự kiện cánh cổng bóng tối, những thủy thủ của Yunis đã tìm cách một quần đảo lớn ở phía Nam. Quần đảo này có rất nhiều quặng kim loại và các tài nguyên thiên nhiên quý giá khác. Sống ở đảo lâu ngày, họ cũng bắt đầu thay đổi về tôn giáo từ thờ ánh sáng và họ chuyển sang thờ biển. Những thầy tu của tôn giáo này được gọi là Thai Sage hay Sea Priest. Nhiều thủy thủ cùng gia đình quyết định định cư ở đây và xây dựng một hải cảng lớn, đặt tên là Kuntiras. Trở lại 2.000 năm trước, sau sự kiện phân tách các lục địa The Great Sundering, một nhóm Rayquaza khi đi biển cũng đã quyết định định cư tại quần đảo Kuntiras. Về sau, chủng tộc này trở thành một chủng tộc mới được gọi là Cruz. Họ thường xuyên gây chiến với những người mới tới định cư. Chiến tranh giữa Cruz với loài người diễn ra trong nhiều năm, đến khi đại tá Agrum Waycrest chỉ huy cuộc tấn công cuối cùng vào người Cruz. Agrum đối đầu với vua Rorathun và anh đã kết liễu thủ lĩnh của người Cruz. Với công trạng trên, Agrum được thăng lên làm lãnh chúa và nhà Waycrest cũng ra đời từ đây. Chiến tranh chấm dứt. Một bộ tộc Cruz tên là Thorn Speaker vì không muốn chiến tranh với loài người nên đã rời bỏ Rorathun từ lâu. Giờ họ và loài người chung sống với nhau rất là hòa thuận. Họ dạy thuật Druid cho con người ở đây. Dần dần, giữa Cruz và loài người có những đứa con lai biết sử dụng thuật Druid. Sau này ta gọi là Kuntiran. Vì là con lai với một chủng tộc to lớn nên người Kuntiran cũng to lớn hơn người thường về cả chiều ngang và chiều cao. Không còn chiến tranh và với nguồn tài nguyên trời phú, Kuntiras phát triển nhanh chóng rồi trở thành một trong những vương quốc giàu có nhất và có hạm đội hải quân mạnh nhất. Những lợi thế đó khiến Kuntiras dần dần độc lập khỏi Aratha. Và rồi cũng tới lúc các chúa tể ở Strom, nhưng hậu duệ cuối cùng của vua Thoradin cũng rời khỏi Aratha để đi tới phương Nam. Thủ đô Strom được giao lại cho hậu duệ của Igneous Choben cai quản. Thành phố được xây dựng lại và đổi tên là Stromgarde. Những hậu duệ của Thoradin dông bườm ra khơi xuôi về phía Nam, tách biệt với 6 vương quốc còn lại. Họ dừng lại tại một vùng đất hoang sơ chưa được khai phá, rồi xây dựng một thành phố tại đây và đặt tên là Stormwind. Nhưng rồi họ cũng rơi vào vòng xoáy của chính trị và đấu đá lẫn nhau. Đây cũng là lúc nhà Ring nổi lên và nắm quyền. Sau đó, vua Baratheon Ring đã dẹp tan bọn nô đang đe dọa Stormwind. Từ một đội quân hợp nhất, giờ đây lũ nô chỉ còn lại lác đác những nhóm nhỏ để người chơi cày West mỗi ngày. Với chiến công đó, quyền lực của nhà Ring được củng cố cho đến ngày hôm nay. Video hôm nay cũng khá dài rồi, và để cho anh em kịp tiêu hóa mấy thông tin này thì chúng ta sẽ tiếp tục ở phần sau nhé. Sẵn đây, mình cũng muốn giới thiệu cho anh em nào thích tìm hiểu sâu hơn và chi tiết hơn về các sự kiện của World of Warcraft thì có thể tìm từ khóa là Asumo Warcraft, một đàn anh mà mình khá kính trọng. Các mối chuyện và tiểu thuyết của Warcraft được anh Asumo dịch khá rõ ràng và mình cũng thường xuyên tham khảo trên đó đấy. Anh em nào tìm không ra thì mình để link trong web ở phần description nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.
Why do we fight? To protect home and family, to preserve balance and bring harmony. For my kind, the true question is, what is worth fighting for?